Vua cha Bát Hải Động Đình. Là vị vua đứng đầu thủy phủ, ngài còn được gọi là vua cha Bát Hải Động Đình. Hành dinh của ngài ở Động Đình Hồ thuộc vùng đất Tổ Động Đình, ngày nay là miền Nam Trung Quốc. Không gian của truyền thuyết khi người Việt trở về Việt Nam đã được co hẹp vào không gian miền Bắc Việt Nam, nên Động Đình Hồ được cho rằng là một vùng đất ở gần Biển Đông. Nhưng ở vùng Động Đình mới chính là địa điểm gốc diễn ra truyền thuyết họ Hồng Bàng, cũng như truyền thuyết về vua cha Bát Hải Động Đình. Vua cha Bát Hải Động Đình là cha của thủy phủ thánh mẫu Xích Lân Long Nữ. Ngài chính là nhạc phụ của Kinh Dương Vương, Kinh Xuyên, thủy tổ của Bách Việt. Ngài có một giáng sinh vào thời Hùng Duệ Vương, Hùng Vương thứ 18, phủ dân cứu nước, mà dấu tích và chứng tích của ngài còn lưu lại tại đền Đồng Bằng ở An Lễ, Quỳnh Phụ, Thái Bình. Hùng Duệ Vương đã lớn tuổi mà không sinh được con trai để nối ngôi, có 2 con gái đều đã đi lấy chồng. Nguy cơ mất hết cơ đồ Hồng Bàng đang đến gần, các nước láng giềng lăm le xâm chiếm nước ta. Trời cao thế vậy, mở đường hiếu sinh cho công chúa tên là Ngọc Nữ giáng hạ trần gian tại Hòa Đảo Trang, để ngài mượn cửa ứng cứu dân Việt. Ngày đó, có 2 vợ chồng ông Phạm Túc và Trần Thị, người Trang An Cố, tức Thụy Anh, Thái Bình, lớn tuổi mà không con. Một hôm nhân đi đánh cá đến đất An Lễ, tình cờ gặp được cô gái nhỏ. Ông bà đón về nuôi tại An Cố, đặt tên Quý Nương. Một lần, Quý Nương ra sông tắm, tự nhiên có một con hoàng long quấn chặt lấy mình. Lúc về bà thụ thai. Lúc đó, cha mẹ cũng đã mất. Nàng Quý về quê cũ Hòa Đảo Trang sinh sống. Nàng có thai 13 tháng mới sinh. Khi sinh thì lại sinh ra cái bọc. Sợ hãi, Quý Nương vứt bỏ bọc đó ra sông Vĩnh. Đêm đó, có một người cất vó tên Nguyễn Minh thấy bọc mang lên. Ông rạch bọc ra, thấy bên trong có 3 con hoàng long sáng chói. Một con chính là Đức vua cha Bát Hải chui vào náu thân trong giếng nước, chính là giếng trong hậu cung đến Đồng Bằng. Một con chui vào Thanh Dô Trang, con nhỏ nhất về An Cố Trang. Thời gian sau đó, quân phương Bắc tập hợp binh lực chuẩn bị ý đồ thôn tính Văn Lang. Biết được điều đó, nhưng do tuổi già sức yếu, Hùng Duệ Vương không biết phải làm sao, bèn lập đàn cung tế. Thành y tiên ông trên trời mới giáng xuống phán rằng về đảo Hoa Trang mà tìm nhân tài. Sứ giả về đảo Hoa Trang tìm, dân làng đem chuyện Hoàng Long ra kể. Sứ giả bèn tới bên giếng kia để tuyên truyền sắc chỉ, tức thì Hoàng Long xuất hiện, biến hóa ra chàng trai lực lưỡng. Người báo với sứ giả sẽ chuyển thêm 2 em, tập hợp 10 tướng và chiêu mộ binh sĩ trong 10 ngày, rồi sẽ xuất quân, đảm bảo 3 ngày giặc tan. Ngài bày binh bố trận tinh tường, khéo dùng quân sĩ, lại được các thiên binh thần tướng ủng hộ. Đúng 3 ngày sau, giặc dữ tàn tành, bình trị thiên hạ. Hùng Duệ Vương triệu ngài về kinh đô, phong là Vĩnh Công Nhạc Phủ Thượng Đẳng Thần, ban thưởng 10 hốt vàng và có ý mong ngài ở lại kinh đô. Vĩnh Công cáo từ về quê nuôi mẹ già, khải khẩn duyên hài, chiêu dân lập ấp, dạy dân nghề nông tang, trồng dâu nuôi tằm. Thấm thoát thỏi đưa, một hôm, ngài gọi Hương lão trông Trang tới căn dặn rằng: ta vốn là thủy quốc thần tiên, nay phải về nơi chốn xưa gốc cũ. Nếu nhớ đến ta, nơi ta ở đây là đền, ngày ta đi là ngày giỗ. Ai ai có mặt đều bùi ngùi, nức nở. Bỗng đầu trời đất tối sầm, sấm chớp dữ dội, mưa như đổ nước. Được một thoáng thì tạnh hẳn. Mọi người chỉ còn thấy khăn áo của Vĩnh Công. Đó là ngày 22 tháng 8 năm Bính Dần. Dần dâng biểu về cung. Hùng Duệ Vương đau xót vô hạn, lại chuyển ban phong Mỹ Tự, trấn Tây An Tam Kỳ linh ứng đại vương. Các đời vua chúa sau này đều có sắc phong ngài. Cũng theo lưu truyền trong dân gian thì 10 tướng của vua cha Bát Hải sau này được coi là con của Đức vua cha Bát Hải. Một số các tướng lĩnh này tiếp tục được giáng trần để suốt đời. Các tướng này hầu hết là các thánh hoàng trong tứ phủ quan hoàng như quan hoàng Bơ, quan hoàng 7, quan hoàng 10. Vua cha Bát Hải Động Đình được thờ ở đâu? Vua cha Bát Hải Động Đình được thờ chính tại đền Đồng Bằng, khu du lịch tâm linh đền Đồng Bằng. Ngoài ra, tại khu quần thể du lịch tâm linh Phủ Dày cũng có đền vua cha Bát Hải. Tại phủ Vân Cát, Phủ Dày cũng có một đền nhỏ thờ vua cha Bát Hải. Một số ngôi đền khác, vua cha Bát Hải Động Đình cũng được phối thờ.
Quý vị và các bạn vừa tìm hiểu về vua cha Bát Hải Động Đình trên kênh Từ điển lịch sử. Hãy cùng ấn subscribe kênh của chúng tôi để tìm hiểu thêm nhiều thông tin lịch sử hấp dẫn. Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại!